Đội tuyển Bồ Đào Nha gục ngã trước Pháp ở loạt đá luân lưu. Đội tuyển Pháp đã thắng Bồ Đào Nha 5-3 ở loạt đá luân lưu để giành vé vào bán kết Euro 2024 sau khi không có bàn thắng nào được ghi. Trong 120 phút ở trận đấu giữa hai đội tuyển diễn ra đêm qua tại vòng tứ kết, những tên tuổi được kỳ vọng nhất là Cristiano Ronaldo và Kylian Mbappe đều gây thất vọng lớn. Trong suốt hai hiệp đấu chính và hai hiệp đấu phụ sau đó, đội tuyển Pháp thực hiện tổng cộng 19 cú sút, trong khi đội tuyển Bồ Đào Nha tung ra 15 cú dứt điểm. Tuy nhiên, trong một ngày mà thủ môn và hậu vệ của cả hai đội chơi tốt, không có bàn thắng nào được ghi. Sau 120 phút thi đấu, đội tuyển Bồ Đào Nha một lần nữa phải bước vào loạt đá luân lưu. Ronaldo vẫn là người đá 11 mét đầu tiên cho đội tuyển Bồ Đào Nha và anh đã thành công. Tuy nhiên, Joao Felix lại đá hỏng quả 11 mét. Ở phía đội tuyển Pháp, Mbappe không có mặt trong danh sách đá luân lưu nhưng các đồng đội của anh đều hoàn thành nhiệm vụ trên chấm 11 mét cân áo. Chung cuộc, đội tuyển Pháp thắng Bồ Đào Nha 5-3 và lọt vào bán kết Euro 2024. Đội tuyển Pháp sẽ gặp đội tuyển Tây Ban Nha ở trận kế tiếp. Tuyển Đức gục ngã cay đắng trước Tây Ban Nha ở tứ kết. Trận cầu siêu kinh điển giữa Đức và Tây Ban Nha đã diễn ra với một kịch bản không thể gay cấn hơn. Những cỗ xe tăng đã ít nhiều khẳng định được bản lĩnh, song như vậy là không đủ để cản bước những chú bò tót mang trong mình khát khao chiến thắng mãnh liệt. Đức đụng độ Tây Ban Nha từ lâu được xem là trận siêu kinh điển của bóng đá thế giới bởi bề dày truyền thống của hai thế lực trên sân cỏ. Và cuộc đối đầu ở Stuttgart Arena tại tứ kết Euro 2024 cũng không phải là ngoại lệ, dù những năm qua họ đều không giành được những kết quả ưng ý ở các giải đấu lớn. Và sức nóng của cuộc thư hùng đỉnh cao này đã được đẩy lên ngay từ đầu với những pha va chạm này lửa. Pedri, tiền vệ trung tâm tài hoa của Tây Ban Nha, đã trở thành mục tiêu của những người đồng nhiệm bên kia chiến tuyến với những pha xử lý kỹ thuật. Sau hai pha phạm lỗi liên tiếp của Toni Kroos, cầu thủ của Barcelona đã gặp chấn thương và buộc phải rời sân ngay từ phút thứ 8. Sự thiệt thòi về nhân sự khiến huấn luyện viên Luis Zelafeu tự buộc phải đưa Dani Olmo thay thế. Ở Euro lần này, tiền vệ 26 tuổi chưa được trao nhiều cơ hội. So với người đang có phong độ rất cao như Pedri, chàng cầu thủ của RB Leipzig rõ ràng không được đánh giá cao bằng, song chiến lược gia lão làng không còn cách nào khác. Trong hiệp 1, cả hai đã liên tiếp xảy ra những cuộc đụng độ quyết liệt ở tuyến giữa. Đặc biệt là đội tuyển Đức khi đối mặt với các cầu thủ giàu kỹ thuật đến từ bán đảo Iberia, những cỗ xe tăng sẵn sàng chơi rắn theo kiểu dằn mặt đối phương. David Răm và Antonio Rudiger đã phải lần lượt nhận thẻ vàng sau những pha vào bóng có thực sự quyết liệt. Hiệp đấu đầu tiên ghi nhận sự thận trọng của cả hai huấn luyện viên trong một trận cầu mang tính chất sống còn. Tây Ban Nha là những người kiểm soát bóng nhỉnh hơn đôi chút với 52%, và họ cũng là những người tích cực dứt điểm hơn về phía khung thành của Manuel Neuer với 7 cú dứt điểm, trong khi con số đó của đội chủ nhà chỉ là 3. Tây Ban Nha thực sự đã tạo ra được những áp lực đáng kể về phía hàng thủ đội tuyển Đức với những pha phối hợp nhuần nhuyễn trong nhóm nhỏ và trực diện hướng về mục tiêu. Do vậy, những chân sút của họ vẫn thiếu đi một chút. Sự sắc bén trong các pha dứt điểm để rồi nó đều nằm trong tầm kiểm soát của người gác đền bên phía đội tuyển Đức. Với đoàn quân của huấn luyện viên Julian Nagelsmann, họ cũng có những cơ hội của riêng mình. Kai Havertz đã có ít nhất 2 tình huống chống trải, song những pha dứt điểm của anh vẫn không đủ hiểm hóc để đánh bại được Unai Simon. Những tưởng trong giờ nghỉ, Dimes Cup sẽ có những điều chỉnh để giành lại thế trận, nhưng họ tiếp tục bị cuốn vào vòng xoáy của đối phương. Ngay ở phút 47, khung thành của Neuer đã phải đối mặt với sóng gió. Thần đồng Lamine Yamal có pha chuyền bóng cho Alvaro Morata để tiền đạo Atletico Madrid xoay người dứt điểm đi vào xà ngang. Sau lời cảnh báo này chỉ 4 phút, hàng thủ của những cỗ xe tăng đã chính thức sụp đổ với một pha tấn công biên phải của Tây Ban Nha. Cầu thủ hơn 16 tuổi, Yamal tiếp tục là người có đường chuyền ngang cho Olmo băng vào từ tuyến hai dứt điểm hiểm hóc mở tỷ số 1-0 cho những chú bò tót. Trước tình thế này, đội chủ nhà buộc phải dâng cao đội hình và tăng tốc trong các đường chuyền. Huấn luyện viên Nagelsmann cũng có những sự thay đổi người mang tính chiến thuật. Những cái tên mang thiên hướng tấn công như Niklas Füllkrug hay ngay cả Thomas Müller đã được vào sân để thay cho tiền vệ như Gundogan và thậm chí là trung vệ Jonathan Tah. Trước lựa chọn tấn công tổng lực của người Đức, Tây Ban Nha chủ động chơi phòng ngự phản công. Tuy nhiên, hàng thủ của họ cũng để lộ ra không ít khoảng trống khiến khung thành của Unai Simon rơi vào tình trạng báo động đỏ. Phút 77, những cái tên vào thay người đã khiến người Tây Ban Nha có một phen thoát tim. Flori Ristot xuống ở cánh phải rồi căng ngang cho Füllkrug, dứt điểm khiến Unai Simon đã chôn chân, nhưng bóng lại rồi cột dọc trong sự tiếc nuối của người Đức. Càng về cuối trận, đoàn quân của huấn luyện viên Nagelsmann càng đẩy đối thủ lùi sâu hơn về phần sân nhà. La Rosa buộc phải chơi phòng ngự với số đông với 11 cầu thủ ở phần sân nhà. Nhưng đội hình chơi quá thấp của Tây Ban Nha đã khiến họ phải trả giá với những pha nhồi bóng liên tiếp vào vòng cấm địa. Trong bối cảnh các hậu vệ của họ không thực sự giỏi công chiến. Trong một pha bóng như thế ở phút 89, Joshua Kimmich đánh đầu trả ngược bóng cho Florian Wirtz dứt điểm đập đất gỡ hòa tỷ số 1-1. Trong sự vỡ hòa của các khán đài ở Stuttgart Arena, bàn gỡ này buộc hai đội phải dắt tay nhau vào chơi hiệp phụ. Trong khi người Đức chủ động chơi chắc chắn với ý đồ đưa trận đấu vào suốt luân lưu may rủi, thì Tây Ban Nha lại không muốn kịch bản này diễn ra, và những người dũng cảm hơn đã được hưởng niềm vui chiến thắng. Phút 119,
Sau pha tạt bóng như đặt của Olmo, tiền vệ vào thay người Mikel Merino bật cao đánh đầu khiến thủ thành Neuer bất lực nhìn bóng bay vào lưới. Đức một lần nữa phải vùng lên chơi tất tay, song tất cả đã muộn màng bởi khoảng thời gian ít ỏi còn lại là không đủ cho họ lật ngược thế cờ. Thứ họ tạo được chỉ cú đánh đầu sạt cột dọc đáng tiếc của Fulkrug cùng tấm thẻ đỏ cho Dani Carvajal. Vượt qua chủ nhà Đức với tỷ số 2-1 một cách nghẹt thở, Tây Ban Nha chính thức ghi danh vào vòng bán kết của Euro 2024. Trong khi với Diamond Cup, giấc mộng hồi vương đã khép lại một cách đau đớn và họ sẽ phải chờ đợi 4 năm sau để tìm lại đỉnh cao ở châu Âu.